Hứa Khải thốt lên rằng việc đóng vai Hàn Đình thật thú vị và khen ngợi Đàm Tùng Vận vừa dễ thương lại vừa chân thành. Trên nền nhạc tươi mới nhưng đầy sức mạnh đó, Hứa Khải đã thể hiện một cách dễ dàng. Trong bộ phim truyền hình nổi tiếng Em đẹp hơn sao trời, Hứa Khải vào vai Han Tinh, một người đàn ông giàu có, đẹp trai và tài năng. Anh ấy lịch lãm nhưng sâu sắc, chín chắn và khôn ngoan, có tầm nhìn xa trông rộng và là một người chồng hết mực yêu thương vợ cực kỳ cuốn hút. Một CEO lý tưởng, thực thụ, ngay cả chính Hứa Khải cũng không khỏi khen ngợi, thật khó tìm được một nhân vật nào xuất sắc hơn Han Tinh, và nói đùa thêm rằng ai mà không muốn hẹn hò với Han Tinh chứ. Hứa Khải cảm thấy việc hóa thân vào nhân vật Han Tinh vô cùng thú vị. Trong phim, sự ăn ý giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trên màn ảnh tự nhiên đến mức khiến người xem cảm thấy ngọt ngào. Trong một cuộc phỏng vấn, Hứa Khải nhớ lại lần đầu gặp gỡ Đàm Tùng Vận, nói rằng ấn tượng ban đầu của anh về cô là sự dễ thương. Sau khi làm việc cùng nhau, anh dành nhiều lời khen ngợi cho bạn diễn, miêu tả cô là một người rất dễ thương, nghiêm túc và có trách nhiệm. Khi được hỏi anh hy vọng sẽ thể hiện mối quan hệ nhân vật như thế nào trong lần hợp tác thứ hai, Hứa Khải không khỏi mỉm cười, nói rằng anh muốn thể hiện một ván cờ giữa hai đối thủ với Đàm Tùng Vận, và nếu đó là phim cổ trang, anh hy vọng họ có thể thử thách bản thân bằng cách vào vai một kiếm sĩ trẻ và một kiếm sĩ nữ. Về quan điểm của mình đối với sự thay đổi nhanh chóng về nhân tài trong ngành giải trí Trung Quốc, Hứa Khải đã khẳng định một cách rõ ràng và tự tin, tôi nghĩ tốt nhất là nên cố gắng hết sức mình, mỗi cảnh quay đều là sự sắp xếp tốt nhất, sẽ có vô số tài năng mới xuất hiện, bạn không thể cạnh tranh với tất cả họ, vì vậy tốt nhất là nên tiếp tục tiến về phía trước. Cuộc trò chuyện với Hứa Khải khen ngợi Han Tinh vì tốc độ nhanh chóng bổ sung hàng hóa để đáp ứng tình hình ngành giải trí trong nước. Sohu Entertainment, anh, chị đã đọc tiểu thuyết gốc trước khi đọc kịch bản chưa? Hứa Khải, tôi không tìm hiểu quá sâu về nó, chỉ nắm sơ qua thôi, vì tiểu thuyết không thể được tích hợp hoàn toàn vào cốt truyện phim truyền hình theo nhiều cách. Trên phim trường, đạo diễn, biên kịch và mọi người khác đã có những điều chỉnh. Sohu Entertainment hỏi, khi đọc kịch bản, bạn có tự động đưa những biểu cảm và cử chỉ riêng của mình vào đó không? Hứa Khải, không, có lẽ đây là góc nhìn từ thực tế ảo. Khi đọc kịch bản, bạn có thể chỉ nhìn thấy nó từ góc nhìn thứ nhất của mình, chứ không phải từ khuôn mặt của chính mình. Tôi nghiêng về giả thuyết rằng Di Sinh sẽ thay thế khuôn mặt của tôi, và tôi chắc chắn cô ấy cũng sẽ nhìn thấy khuôn mặt của Han Tinh trước. Sohu Entertainment, anh có nhận ra rằng mọi người thường tin rằng anh đã làm cho các nhân vật nam chính trong các tiểu thuyết quan lại cấp cao trở nên gần gũi hơn không? Anh có cân nhắc việc nghiên cứu và phát triển chuyên sâu trong lĩnh vực này không? Hứa Khải nói, tôi nghĩ khó mà tìm được một nhân vật nào tốt hơn Han Tinh, bởi vì cách bố trí chiến lược và những dự án quy mô lớn được lên kế hoạch tỉ mỉ của Han Tinh đều rất hợp lý và có thể phân tích chi tiết. Sohu Entertainment, vậy, anh, chị đã học được bài học kinh doanh nào từ ông ấy? Hứa Khải, tuyệt đối không, cho dù cậu có học được thì cũng không thể có được mạng lưới và nguồn lực như vậy. Di Sinh dường như không hiểu hết những gì Han Tinh nói. Có lẽ tôi đã rất xúc động trong lúc xem màn trình diễn. Khởi nghiệp giống như một cuộc cạnh tranh không hồi kết, và tôi không nghĩ nó đơn giản như vậy. Sohu Entertainment, quan điểm của anh ấy về các mối quan hệ khá chín chắn phải không? Bạn nghĩ sao về quan điểm của anh ấy về các mối quan hệ? Hứa Khải, tôi thực sự nghĩ rằng quan điểm của anh ấy về tình yêu rất xuất sắc, tràn đầy tình cảm và lãng mạn, gần như là một kết luận đã được định đoạt, và Han Tinh quả thực đã sống đúng với điều đó. Sohu Entertainment, quan điểm của bạn về các mối quan hệ có gì tương đồng với anh ấy không? Hứa Khải, chỉ cần tôi cảm thấy hạnh phúc là đủ rồi. Sohu Entertainment, khi vào vai Han Tinh có cảnh nào khiến bạn cảm thấy đặc biệt hào hứng không? Hứa Khải, rất nhiều tiết mục biểu diễn thực sự thú vị. Sohu Entertainment, có người nói với anh rằng văn phòng của anh thậm chí còn có cả phòng chờ. Hứa Khải, anh đọc phần mô tả trong tác phẩm gốc rồi đấy, có cảnh giường ngủ không? Tôi không chắc, nhưng tôi không thấy cảnh nào có giường ngủ trên phim trường cả. Cười. Sohu Entertainment, trước khi bắt đầu làm việc với Đàm Tùng Vận, những yếu tố nào đã tạo nên ấn tượng đầu tiên của bạn về cô ấy? Hứa Khải, thật ra, lần đầu tiên tôi gặp Song Yun là tại một lễ trao giải. Sau đó, chúng tôi cùng nhau rời hậu trường và vào thang máy, rồi đứng cạnh nhau. Chúng tôi chào hỏi nhau vài câu ngắn gọn, và lúc đó tôi nghĩ nữ diễn viên này rất dễ thương. Sau khi làm việc cùng nhau, tôi cảm thấy cô ấy là một người rất dễ thương, chân thành và có trách nhiệm. Sohu Entertainment, nếu anh, chị là nhà sản xuất, khi thấy kịch bản cho một nhân vật cụ thể, anh, chị có nhanh chóng sắp xếp sự hợp tác giữa hai người không? Hứa Khải, húi thủ, cười, ta đã gặp phải đối thủ xứng tầm rồi. Công ty Sohu Entertainment cho biết, điều này tương tự như một bộ phim truyền hình. Hứa Khải, thực ra, lần này tôi đóng vai trò là nhà đầu tư và tôi thiên về phía khách hàng, bên A, còn cô ấy là nhà cung cấp dịch vụ, bên B. Vì vậy, tôi hy vọng cả hai bên đều có thể là khách hàng, tạo nên một liên minh mạnh mẽ. Sohu Entertainment, điều gì sẽ xảy ra nếu bạn được đưa đến thời cổ đại?
Hứa Khải là một nữ hiệp sĩ và một hiệp sĩ trẻ, cả hai cùng nhau dấn thân vào cuộc hành trình khám phá thế giới võ thuật. Sohu Entertainment, nếu bạn là người biên tập, bạn sẽ chọn loại nhạc nền nào cho những khoảnh khắc nổi bật của Han Tinh và Di Sinh? Hứa Khải, anh ấy có một bản nhạc nền tuyệt vời, Chuyến đi mùa đông. Sohu Entertainment, mời bạn hát một bài hát. Hứa Khải, sao tôi có thể chứ? Sohu Entertainment, chúng ta cần cập nhật các tác phẩm tiêu biểu của mình. Hứa Khải nói, thật sự rất khó để hát loại bài hát đó. Dù bạn có thể nghe đi nghe lại nhiều lần, nhưng khi bắt đầu hát thì nó trở nên vô cùng khó khăn. Sohu Entertainment, nhưng tôi chưa từng nghe đến điều đó. Hứa Khải, có thể bạn chưa từng nghe đến, nhưng nghe có vẻ rất thú vị đấy. Sohu Entertainment, chỉ khi em khẽ ngân nga, anh mới hiểu. Hứa Khải, cứ nghe thử đi rồi bạn sẽ hiểu là nó thực sự rất khó để ngân nga. Nghe kỹ nhé. Sohu Entertainment, tôi thực sự tò mò, sau khi quay phim Han Tinh, bạn có cảm thấy nhớ nhung khi xem lại những video đó không? Hứa Khải nói, quả thực có một chút yếu tố đó. Ban đầu thì không có, nhưng nếu nhìn kỹ, bạn sẽ thấy quả thật có một chút. Đặc biệt là sau khi trải nghiệm cuộc sống của Han Tinh, rồi trải nghiệm cuộc sống khác nhau của các nhân vật khác, bạn sẽ cảm nhận được rằng trải nghiệm của Han Tinh thực sự rất tuyệt vời. Sohu Entertainment, nếu Han Tinh được chọn vào vai diễn trong một chương trình hẹn hò giấu mặt, bạn nghĩ anh ấy sẽ nổi tiếng đến mức nào? Hứa Khải, tôi nghĩ mình là người hiếm có khó tìm. Ít nhất nếu tôi là con gái, tôi sẽ rất thích Han Tinh. Sohu Entertainment, nếu bạn là nữ và gia đình sắp xếp một cuộc hẹn hò giấu mặt giữa bạn và Han Tinh, bạn có sẵn lòng tham gia không? Hứa Khải, cậu có vẻ hơi miễn cưỡng. Sohu Entertainment, tôi thực sự rất vui. Hứa Khải, đúng vậy, nếu khi đến gặp tôi mà bạn vẫn còn thắc mắc, đương nhiên tôi sẵn lòng giúp đỡ. Công ty giải trí Sohu, nếu mục tiêu là Han Tinh, thì ok nên kết hôn ngay lập tức. Hứa Khải, lúc nào cậu cũng tự trách mình mỗi khi có tranh cãi à? Công ty Sohu Entertainment hỏi, vì anh có em gái, anh có mong em gái mình cũng sẽ kết hôn với Han Tinh không? Hứa Khải, tôi không muốn cười, với tình cảm sâu sắc dành cho con gái, nếu tôi thực sự có một em gái, tôi nhất định sẽ yêu thương em ấy hết mực, vì vậy, tôi sẽ đích thân đến gặp Han Tinh, bởi vì tôi nghĩ Han Tinh là một người không đáng tin cậy, khó mà đồng ý cho em gái tôi kết hôn. Công ty Sohu Entertainment đã hỏi, nếu bạn và Han Tinh cùng tham gia một buổi hẹn hò giấu mặt, bạn nghĩ ai có khả năng thắng hơn? Hứa Khải, cười, cậu thậm chí còn hỏi câu đó, vậy thì không còn nghi ngờ gì nữa, đó chính là Han Tinh. Sohu Entertainment, điều gì sẽ xảy ra nếu ai đó thực sự thích bạn? Hứa Khải, nếu có ai đó nảy sinh tình cảm với tôi sẽ mắng cô ta. Nếu chuyện đó thực sự xảy ra, cô ta nhất định sẽ bị mắng, và chắc chắn sẽ đến với Han Tinh. Công ty giải trí Sohu, có người cho rằng tôi và Hứa Khải chỉ đang đùa giỡn, còn thực ra tôi đang hẹn hò với Han Tinh. Chị có thể cho tôi biết ý kiến của anh, chị được không? Hứa Khải, tớ cũng muốn một cái, cậu có gu tuyệt vời đấy. Sohu Entertainment, giờ đến lượt bạn đối đầu với Han Tinh. Hứa Khải đấu với Han Tinh, trước hết, lời nói của ai mỉa mai và cay độc hơn? Hứa Khải, Han Tinh, tại sao vậy? Vì anh ấy trách mắng tôi nên tôi không dám bày tỏ ý kiến với anh ấy, cũng không dám phản bác lại. Sohu Entertainment, nếu bạn gây gổ với anh ta, chắc chắn bạn sẽ không thắng, đúng không? Hứa Khải, tốt hơn hết là cậu nên hỏi tôi xem cậu sẽ phản ứng thế nào nếu Han Tinh nổi giận với cậu. Sohu Entertainment hỏi, phản ứng của bạn sẽ như thế nào? Hứa Khải, tôi sẽ cảm thấy tức giận và chán nản. Sohu Entertainment, câu hỏi thứ hai, ai dễ ghen tuông hơn? Hứa Khải nói, Han Tinh không sao cả. Sohu Entertainment, sự ghen tuông của anh ta có biểu hiện ra theo cách này không? Có phải anh ta trực tiếp bộc lộ hay đang ngầm khiêu khích người khác? Hứa Khải, ở nơi công cộng, anh ta luôn khéo léo châm chọc người khác, còn ở riêng tư, anh ta bộc lộ bản chất thật của mình mà không hề che giấu. Công ty Sohu Entertainment hỏi, vậy bạn nghĩ sao? Bạn có phải là kiểu người dễ ghen tuông không? Hứa Khải đáp, chỉ ở mức trung bình thôi. Sohu Entertainment, vì Han Tinh có mối quan hệ thân thiết với nhiều người, bạn có cảm thấy ghen tị với cậu ấy không? Dù là anh em ruột, nhưng cậu ấy lại có một người bạn thân hơn bạn. Bạn có cảm thấy ghen tị không? Hứa Khải, thật sao? Tôi đã trở thành anh em với anh ấy, nên chắc tôi cũng phải giàu có lắm. Cười. Sohu Entertainment, ai đứng thứ ba và diễn xuất dễ thương hơn? Hứa Khải nói, Han Tinh, cậu sẽ hiểu từ nội dung sau đây rằng Di Sinh cũng đã làm một chiếc hộp nhỏ cho Han Tinh, đó chính là tấm thẻ tha thứ. Sohu Entertainment đưa tin, thẻ tha thứ đã tham gia quay phim chưa? Hứa Khải tin rằng cuộc sống là về hạnh phúc và sự viên mãn, và đó là kết luận cuối cùng. Sohu Entertainment, ai can đảm hơn? Hứa Khải, chắc chắn là tôi rồi. Han Tinh chắc chắn không có thời gian vào phòng bí mật nên tôi đã đi dọa cậu ta. Sohu Entertainment, nếu bạn và Đàm Tùng Vận cùng chơi trò chơi thoát khỏi phòng, ai sẽ bảo vệ ai? Hứa Khải, tôi nghĩ mình cũng nên trở thành người đó. Sohu Entertainment, có thể bạn sẽ hỏi chúng tôi liệu chúng tôi có sẵn lòng cùng nhau đến những nơi như phòng chơi giải đố thoát hiểm không? Hứa Khải, không,
tôi lo cô ấy có thể là người tẩy da chết, cười, nên tốt nhất là đừng nhắc lại chuyện này nữa. Trang Sohu Entertainment đưa tin, Han Tinh và Di Sinh bước vào một căn phòng bí mật. Theo bạn, ai sẽ bảo vệ ai? Hứa Khải khẳng định, Han Tinh chắc chắn đang bảo vệ Di Sinh, bởi vì Han Tinh sẵn sàng hy sinh cả mạng sống của mình cho Di Sinh. Công ty Sohu Entertainment trả lời, đúng vậy, chỉ có anh ấy và Di Sinh là đủ điều kiện. Vậy anh ấy và Hứa Khải có nên vào phòng bí mật không? Hứa Khải nói, anh ấy sẵn lòng bảo vệ tôi, thậm chí sẵn sàng hy sinh cả mạng sống của mình, nên đương nhiên tôi cũng sẵn lòng làm anh em với anh ấy, cười. Công ty Sohu Entertainment đã hỏi, cái nào lãng mạn hơn? Hứa Khải nói với Han Tinh, cậu ấy đã hoàn thành những nhiệm vụ mà nhiều ngôi sao kỳ vọng, vậy thì còn điều lãng mạn nào mà cậu ấy không thể làm được? Cậu ấy có khả năng hái hết sao trên trời, đó chính là mục tiêu cậu ấy muốn đạt được. Sohu Entertainment, trong cuộc sống thường nhật, phụ nữ làm những việc gì khiến bạn cảm thấy lãng mạn? Hứa Khải, sống thật với chính mình khiến tôi cảm nhận được một bầu không khí lãng mạn. Sohu Entertainment đưa tin, nhiều người đã chọn vai công chúa trong đám cưới để tham gia đóng phim truyền hình này. Các bạn có nghĩ rằng điều đó sẽ gây ra phản ứng dữ dội trên mạng xã hội trong quá trình quay phim không? Hứa Khải, không, là vì nhiều người qua đường tưởng chúng tôi là vợ chồng. Nhiều khách du lịch chụp ảnh ở đó, khiến tôi hơi ngại. Sohu Entertainment đã hỏi, nếu bạn là người tự lên kế hoạch cho đám cưới của mình, bạn sẽ chọn cách tiếp cận nào? Hứa Khải, tất nhiên, càng đơn giản càng tốt. Tôi hiếm khi có suy nghĩ kiểu đó và hầu như không bao giờ tưởng tượng mình sẽ có kế hoạch gì cho ngày hôm nay. Cá nhân tôi nghĩ du lịch có lẽ là một trải nghiệm đơn giản. Nhiều cô gái thực sự mong chờ những buổi lễ kỷ niệm hoành tráng, phải không? Nhưng không phải lúc nào cũng vậy. Sohu Entertainment chuẩn bị một bàn ăn cho 80 người. Hứa Khải, có 80 bàn, bạn muốn mời ai? Mời các bạn đến tham gia với tư cách khách mời đặc biệt nhé. Sohu Entertainment, vậy, còn bộ phim nào về những vị CEO độc đoán khác mà bạn đang chờ xem không? Hứa Khải, hình như nó không còn tồn tại nữa. Sohu Entertainment, vậy, liệu anh, chị vẫn sẵn lòng tiếp tục nhận lời mời tham gia chương trình không? Hứa Khải, tùy thuộc vào tình hình thực tế và tình hình tài chính của CEO, tôi thực sự muốn chuyển sang một ngành nghề khác. Công ty Sohu Entertainment hỏi, ngành nghề nào mà bạn đam mê nhất? Chúng tôi đều là những người giàu có và rất thích biểu diễn. Hứa Khải, tôi nghe anh nhắc đến bất động sản, sau khi anh nói vậy, có vẻ như anh thực sự đến đây vì bất động sản. Công ty Sohu Entertainment hỏi, bạn có hứng thú với vai diễn phi công không? Hứa Khải, tại sao thuyền trưởng lại là thành viên của đội? Thuyền trưởng đó lái máy bay ở đâu mỗi ngày? Trong nhà chứa máy bay, đó là nơi tôi ở mỗi ngày. Sohu Entertainment, màn trình diễn của bạn trong điệu múa cờ lần trước thật xuất sắc. Để thưởng cho bạn, chúng tôi có thể biểu diễn lại tiết mục này. Vậy lần này bạn muốn nhảy điệu gì? Hứa Khải, anh ấy không trực tiếp hỏi tôi có đồng ý hay không. Sohu Entertainment, đây là phần thưởng của bạn. Hứa Khải, đây là phần thưởng, nhưng tôi thực sự không biết cụ thể là loại hình khiêu vũ nào. Sohu Entertainment, người mà bạn nhắc đến lúc nãy đã tự học và cũng nhận được sự hướng dẫn từ một người thầy phải không? Hứa Khải, liệu sự hướng dẫn của giáo viên có thực sự đạt được hiệu quả đó không? Chắc chắn là phải thông qua tự học, điều này tốn rất nhiều thời gian và chi phí hơn 28.000 nhân dân tệ. Sohu Entertainment, thời khắc ấy sắp đến rồi, có thể là tối nay. Hứa Khải, nếu ngày mai không tìm thấy tôi thì làm ơn tắt điện thoại đi nhé, cười. Sohu Entertainment, theo bạn, bao nhiêu % sự ăn ý giữa một cặp đôi được tạo nên bởi cốt truyện và bối cảnh nhân vật, sức hút của diễn viên và một số yếu tố huyền bí? Hứa Khải, 33,33 cộng 33,33 cộng 33,33 cùng nhau tạo thành một tổ hợp hoàn hảo. Tôi nghĩ cả hai đều không thể thiếu, giống như một tam giác sắt. Sohu Entertainment, trước tốc độ thay đổi nhanh chóng của ngành giải trí Trung Quốc, liệu bà có cảm thấy khủng hoảng không? Hứa Khải, không, tôi nghĩ điều quan trọng nhất là phải cố gắng hết sức. Mỗi vai trò đều có cái giá phải trả. Theo tôi, mọi sự sắp xếp đều lý tưởng. Bạn đang lo lắng tự hỏi ai sẽ vượt qua mình ư? Vô số tài năng mới sẽ xuất hiện, bạn không thể cạnh tranh với tất cả bọn họ, vì vậy tốt hơn hết là cứ tiếp tục tiến về phía trước.